ngày hôm nay trước mặt những người thân yêu, anh mong là mình sẽ bên nhau, đi cùng nhau chọn cuộc đời này. Anh hứa là sẽ kiếm được nhiều tiền cho em ăn. Ở với anh, em cứ việc ăn, hợp lý. Thế giới để anh lo. Anh hứa tất cả mọi tài sản của anh ngay giây phút này là của em. Anh hứa sẽ không bao giờ để em một mình, trừ khi anh bận đi quay. Anh hứa mọi buồn đau gay đắng trong cuộc sống sẽ cùng em chia sẻ. Anh sẽ cùng em sống, cùng em chấp nhận tất cả mọi thứ tật xấu của em, tai nạn trong quá khứ, những lần tay giếng đó, anh sẽ bù đắp cho em. Anh cũng không biết là thanh xuân của người con gái kéo dài trong bao lâu, nhưng ngày nào còn bên cạnh nhau á, anh sẽ cố gắng làm tất cả để kéo dài hai chữ thanh xuân đó.